hình nha. Có rất là nhiều hình đẹp đó. Đầu tiên bé Nu muốn chơi bộ nào trước nè? Bộ này trước đúng không? Được rồi, ba bỏ này qua bên. Để bé Nu chơi bộ này trước nha. Rồi. Đầu tiên bé Nu cho ba biết đây là con gì? Đúng rồi, con xếp con ngựa đi. Đây là cái tay hả? Con xếp từ từ thôi nha. Con này con gì? Con bò, đúng rồi. Từ từ thôi, từ từ thôi. Tiếp theo đây là gì? Đúng rồi, ngôi nhà. Con xếp ngôi nhà vô. Tiếp theo nè, con cho ba biết đây là ai? Đúng rồi, cô gái nè con. Con xếp cô gái vô đi. Tiếp theo con biết đây là gì? Đây là gì? Đúng rồi, ngôi nhà, con xếp ngôi nhà cho nha. Đây là cái gì? Đúng rồi, con cừu. Con sẽ con cừu vào. Đây là gì con? Xe. Đây là con gì? Con vịt bơi. Con vịt. Con này là con vịt. Rồi con xếp con vịt nha. Đúng rồi, vịt bơi á. Con xếp vịt bơi vô đi. Tiếp theo đây là gì đây? Đúng rồi, con gà. Đây là gì? Xe bồn. Xe. Đúng rồi, nè, con xếp vô đây. Đúng rồi, con xếp vô đi. Con này con gì nè? Con ngỗng đúng không? Sao? Con gì đây ta? Đúng rồi, con chó. Chó lên nha. Con gì đây? Đúng rồi, cho gà ăn. Con kiểm tra xem con xếp xong chưa? Đấy, cái đồ đã làm xong rồi. Rồi, chúng ta sẽ tiếp tục bắt bộ tiếp nha. Con ngồi đó đi. Rồi, bộ xếp hình thứ hai. Con này con gì? Đúng rồi, con voi. Con xếp từ từ nha.
số 1 là con chó. Số 2 nằm ở đâu? Số 2 nằm đâu nè? Con xếp số 2 cho bác ơi. Số 2 con mèo, đúng rồi, xếp mèo vô nè. Đúng rồi. Cái này là số 6 hay số 9 đây? Con xếp cho bác coi. Rồi, con xếp cho coi. Đúng rồi, số 6 nằm ở đúng rồi, chính xác. Có đọc đây, số là số 6 nè. 6. Đúng rồi. Rồi, được rồi, được rồi. Rồi, con xếp số 8 cho bác ơi. Nè, số 8. Con đọc đi. Số 8. Đúng rồi. Số này là số 9 nè. Đúng rồi, con xếp đúng rồi đó. Rồi, con xếp số 5 cho bác ơi. Số 5 nằm đâu? 5. Con gà, đúng rồi, con xếp số 5 cho nha. Con đọc nè, số 5. Đúng rồi. Số 3 ở đâu? Đúng rồi. Con đọc là số 3. Đúng. Tiếp theo là số 4 nha. Đúng rồi, 4. Tiếp theo là gì đây? Dấu cọc, đúng rồi. Đúng rồi, dấu này dấu nhân nè con. Dấu nhân nha. Xếp đúng chưa? Con xếp đúng chiều chưa? Con xoay đi. Rồi, ở đây ba xếp giùm cho. Con đặt đúng rồi. Đấy. Cái này dấu chia. Đúng rồi, con xếp lên đây, con xoay nè. Con xoay. Con xoay lại. Đúng chưa? Con xoay lại đây. Đấy, kiểm tra xem con xếp xong hết chưa, con kiểm tra đi. Rồi, bây giờ tiếp theo đấy, mình sẽ chơi xếp con thú nè, con này này. Rồi. Con này con gì? Con cá. Con xếp con cá này cho ba đi. Con này là con gì nè? Đúng rồi, con này con rùa vô. Con này là con gì? Đúng rồi, chim cánh cụt. Con này con gì? Đúng rồi, con voi. Con này con gì? Đúng rồi, con ngựa. Con gì đây? Chim. Biết rồi, biết. Con này con gì đây? Sư tử. Con gì đây nè? Đúng rồi, con nai. Con này con gì? Đúng rồi, con nè. Con gì đây? Đúng rồi, con gấu con. Rồi, con kiểm tra xem con xếp xong chưa? Giỏi quá. Rồi. Tiếp theo bé tôi đi đến một cái hình tiếp theo nha. Đây là cái gì? Đúng rồi, con xếp nhà đây đi. Đúng rồi. Cái này cái gì? Đúng rồi, cho gà ăn. Cái này là con gì? Con ngỗng. Đúng rồi. Đúng rồi. Con
ta? Cô gái. Đúng rồi, bây giờ con kiểm tra lại xếp xong chưa? Kiểm tra đi. Đúng rồi. Vậy là bé Nu đã hoàn thành hai môn xếp hình nha. Và cả một số nữa. Ngồi đây. Xin chào các bạn.